Tháng 10 năm 2020, tại thành phố Knoxville, tiểu bang Tennessee, Hoa Kỳ, Joe Michael Guy bị kết án tù chung thân không được ân xá với 2 tội danh gây án mạng cấp độ 1 cùng hàng loạt tội danh khác. Nhưng điều công chúng bàng hoàng hơn cả chính là nạn nhân trong vụ án, không ai khác ngoài cha mẹ ruột của hắn, ông Joe Guy và bà Lisa Guy. Các nạn nhân được tìm thấy trong tình trạng bị chia thành nhiều phần và đang trong quá trình phân hủy trong các thùng chứa hóa chất. Đáng sợ hơn, phần đầu của bà Lisa được tìm thấy trong một chiếc nồi đang sôi trên bếp. Kẻ thù ác đã lên kế hoạch cẩn thận nhằm tước đoạt mạng sống của chính những người đã sinh thành và nuôi dưỡng mình, chỉ để chiếm đoạt số tiền bảo hiểm trị giá 500.000 USD. Vụ án này không chỉ gây sốc vì mức độ tàn bạo mà còn bởi sự lạnh lùng và tính toán của hung thủ. Điều gì đã đẩy một người con đến mức trở thành ác quỷ, ra tay với chính cha mẹ ruột của mình? Là lòng tham không đáy hay tâm lý vặn vẹo và méo mó của một kẻ chỉ muốn lệ thuộc tài chính cả đời? Hãy cùng Văn Tùng siêu kỳ án khám phá những câu hỏi gây ám ảnh này trong video ngày hôm nay. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng siêu kỳ án và mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn yêu thích những câu chuyện trinh thám và phá án hấp dẫn, hãy để lại một like và một subscribe để ủng hộ kênh. Còn bây giờ, hãy cùng mở ra những bí mật đằng sau vụ án rùng rợn này. Để hiểu rõ về hung thủ Joe Michael Guy cũng như nguồn cơn của sự việc đau lòng này, trước tiên, chúng ta cần tìm hiểu về cha mẹ của hắn, những nạn nhân hoàn toàn vô tội. Ông Joe Guy, thường được người thân gọi là Michael, sinh ngày 10 tháng 2 năm 1955, là một kỹ sư đường ống với nhiều năm kinh nghiệm. Michael mang đến cho gia đình một cuộc sống ổn định, tính cách tốt bụng, lịch thiệp, luôn sẵn sàng giúp đỡ người khác, đã khiến ông trở thành người được mọi người xung quanh kính trọng và yêu mến. Michael từng trải qua một cuộc hôn nhân trước khi đến với Lisa, người vợ thứ hai. Ông có 3 cô con gái từ cuộc hôn nhân đầu tiên. Dù đã chia tay, Michael vẫn duy trì mối quan hệ gắn bó với các con, luôn dành thời gian, tình cảm và cả tài chính để nuôi dưỡng chúng khôn lớn. Điều đáng ngưỡng mộ hơn là ngay cả khi đã tái hôn, mối quan hệ giữa con riêng và gia đình mới không hề có trở ngại, mà còn trở nên gắn bó hơn nhờ sự khéo léo và tấm lòng nhân hậu của Lisa. Lisa Guy là một người phụ nữ có trái tim ấm áp và lòng nhân từ. Bà không chỉ yêu thương Michael mà còn đối xử với các con riêng của ông như con ruột của mình. Không chỉ vậy, bà cũng có sự nghiệp ổn định. Lisa là nhân sự tại một công ty kỹ thuật nổi tiếng trong vùng. Bà được đồng nghiệp nhận xét là người đáng tin cậy và hào phóng. Cũng giống như ông Michael, dù bận rộn tới đâu, bà vẫn luôn dành thời gian để quan tâm, chăm sóc mọi người xung quanh. Cha mẹ của Joe Guy thực sự là những bậc phụ huynh lý tưởng mà nhiều đứa trẻ khao khát, với tài chính ổn định và môi trường sống lý tưởng tràn ngập tình yêu thương. Nhưng thật đáng buồn, dù được lớn lên trong một môi trường như vậy, Joe Michael Guy lại sở hữu một tính cách hoàn toàn trái ngược. Ngay từ nhỏ, Joe đã thể hiện sự lạnh lùng và xa cách với hầu hết mọi người. Cuộc đời anh ta đến trước năm 2016 vẫn là một bí ẩn, bởi ngay cả những người chị cùng cha khác mẹ vốn có mối quan hệ thân thiết với gia đình cũng thừa nhận rằng họ không thật sự biết nhiều về cậu em trai này. Mỗi khi họ đến thăm, Joe thường khóa mình trong phòng, tránh tiếp xúc với mọi người. Trong những lần hiếm hoi chịu trò chuyện, anh ta thường tỏ ra coi thường và thô lỗ, đối xử với người thân như thể họ thấp kém hơn mình. Thái độ này dần khiến các thành viên trong gia đình giữ khoảng cách, chỉ giao tiếp với Joe khi thật sự cần thiết. Trong những năm cuối cấp 3, Joe theo học tại trường Toán, Khoa học và Nghệ thuật Louisiana, một trường chuyên danh tiếng với quy mô nhỏ nhưng có môi trường học tập ưu tú. Joe được nhận vào trường năm 2006 khiến anh ta càng tin rằng mình vượt trội hơn người khác. Sau trung học, anh ta ghi danh vào Đại học George Washington, nhưng chỉ học một học kỳ trước khi chuyển sang Đại học Louisiana, nên anh ta tuyên bố theo đuổi ngành y, trở thành bác sĩ phẫu thuật thẩm mỹ. Tuy nhiên, tham vọng này mãi mãi chỉ nằm trên giấy. Joe không bao giờ trở thành bác sĩ phẫu thuật hay thậm chí có bất kỳ công việc nào. Ở tuổi 28, Joe vẫn sống hoàn toàn dựa vào thu nhập của mẹ mình. Bà Lisa, người làm việc toàn thời gian tại Oak Ridge Engineering, gửi toàn bộ tiền lương của mình trực tiếp cho con trai. Michael và Lisa
quyết định chu cấp mọi thứ cho Joe, bao gồm học phí, tiền nhà và các chi phí sinh hoạt khác, với hy vọng rằng con trai sẽ nhanh chóng tốt nghiệp và xây dựng sự nghiệp. Tuy nhiên, đến năm 2016, do tuổi đã cao, ông Michael nằm trong danh sách bị cắt giảm nhân sự của công ty. Điều này khiến ông phải cân đối lại tài chính gia đình. Nếu ngừng hỗ trợ Joe và bán ngôi nhà hiện tại, cả ông và Lisa có thể có một cuộc sống nghỉ hưu thoải mái hơn. Hai người chia sẻ quyết định này với các con gái, nhưng lại e dè trong việc báo với con trai ruột. Họ quyết định sẽ thông báo tin tức này vào ngày lễ tạ ơn, vì trong suy nghĩ của gia đình, đây là thời điểm tuyệt vời để bắt đầu cuộc sống mới. Trái ngược với những gì cha mẹ của Joe lo sợ, lễ tạ ơn năm đó trôi qua trong không khí bình yên và vui vẻ như mọi năm. Nhưng không ai trong gia đình Guy biết rằng, đằng sau vẻ ngoài bình yên đó, một cơn bão khủng khiếp đang âm thầm hình thành. Joe đã bắt đầu lập ra một kế hoạch đáng sợ để giải quyết vấn đề này theo cách tàn bạo nhất. Trong khi tham gia bữa tiệc cùng gia đình, hắn đã âm thầm chuẩn bị một âm mưu kinh hoàng. Ngày hôm đó, Joe mang theo 2 chiếc thùng nhựa lớn, đặt vào nhà mà không giải thích gì thêm. Chúng trông khá nặng, nhưng không ai thắc mắc điều gì. Không ai biết rằng Joe đã dành hàng tuần để lên kế hoạch loại bỏ cha mẹ mình. Những chiếc thùng đó chứa các công cụ mà hắn dự định sử dụng để thực hiện kế hoạch độc ác này. Với Joe, việc cha mẹ ngừng chu cấp không phải là cơ hội để hắn tự lập, mà là một sự phản bội không thể tha thứ. Hắn ta quyết định thực hiện một kế hoạch tàn nhẫn, tước đoạt sinh mạng của cha mẹ mình, đổ tội cho cha và dàn dựng tất cả như một vụ tự kết liễu. Joe tin rằng mình thông minh vượt trội và có thể tạo ra một tội ác hoàn hảo mà không để lại bất kỳ dấu vết nào. Sau khi nghiên cứu và chuẩn bị kỹ lưỡng, Joe quyết định ở lại nhà cha mẹ thêm 2 ngày sau lễ tạ ơn thay vì trở về căn hộ riêng như thường lệ. Ban đầu, Lisa và Michael nghĩ rằng đây là điều tích cực. Có thể con trai họ đang lưu luyến ngôi nhà trước khi nó được bán đi. Và thật trùng hợp, đây cũng là thời điểm mà đồng nghiệp và sếp của Lisa đã lên kế hoạch tổ chức một bữa tiệc chia tay dành cho bà. Lisa được biết đến là một nhân viên tận tâm, đáng tin cậy và luôn báo cáo nếu có bất cứ điều gì bất thường xảy ra. Vì vậy, khi bà không xuất hiện tại nơi làm việc vào ngày 28 tháng 11 năm 2016, Jennifer, sếp của bà, bắt đầu cảm thấy bất an. Điều này hoàn toàn không giống Lisa, đặc biệt khi bà rất nhiệt tình trong việc chuẩn bị bữa tiệc nghỉ hưu. Jennifer gọi cho Lisa nhiều lần nhưng mà không nhận được hồi âm. Sau đó, cô cố gắng liên lạc với Michael, nhưng ông cũng không trả lời. Sau vài cuộc gọi không nhận được hồi đáp, Jennifer quyết định gọi đến đường dây khẩn cấp của cảnh sát để yêu cầu kiểm tra tình trạng của gia đình Guy. Khi cảnh sát đến địa chỉ được cung cấp, mọi thứ ban đầu có vẻ bình thường, nhưng càng kiểm tra kỹ hơn, những phát hiện sau đó là điều không ai có thể chuẩn bị tinh thần để đối mặt. Cảnh sát cẩn thận phân tích mọi chi tiết tại ngôi nhà của gia đình Guy và phát hiện ra nhiều điều bất thường. Trước nhà có biển rao bán for sale, đang bán, nhưng không có hộp chìa khóa nào ở cửa trước, thứ mà các môi giới nhà đất thường dùng để lưu trữ chìa khóa. Tay nắm cửa trước trông như vừa được thay mới, hoàn toàn không khớp với cánh cửa và có dấu hiệu đã bị cậy mở bằng tua vít. Nhận thấy những manh mối này, các sĩ quan quyết định kiểm tra phía sau nhà và từ đây mọi chuyện trở nên đáng sợ hơn. Cửa sau không còn tay nắm, chỉ để lại một lỗ hổng trống. Một trong các sĩ quan nhìn qua lỗ đó và nhận thấy luồng không khí khá nóng bức và mùi hóa chất nồng nặc tỏa ra từ căn phòng. Thông qua khe cửa, họ còn nhận thấy những chai thuốc tẩy chưa được mở nằm ngổn ngang trên sàn nhà và các túi thực phẩm bị bỏ lại gần cửa. Khung cảnh này như thể có ai đó đã vội vã chạy trốn khỏi đây mà không kịp sắp xếp mọi thứ. Trong quá trình kiểm tra khu vực phía trước, cảnh sát phát hiện một chiếc xe không khóa với điều khiển gara nằm bên trong. Họ nhanh chóng tận dụng chiếc điều khiển để mở cửa gara và tiến vào ngôi nhà. Những gì xảy ra sau đó đều được ghi lại qua camera đeo người của các sĩ quan. Một đoạn phim đủ khiến bất kỳ ai xem cũng phải cảm thấy rùng mình. Không khí trong nhà vô cùng ngột ngạt và đậm đặc mùi hóa chất. Chú chó của gia đình Guy vốn luôn ngoan ngoãn, giờ sủa ngắt quãng rên rỉ, như thể nó cũng đang bị ám ảnh bởi những gì đã xảy ra. Khi tiến sâu vào ngôi nhà, cảnh sát bắt đầu phát hiện ra những manh mối kinh hoàng. Gần lối vào,
họ thấy ví của các thành viên gia đình Guy đặt ngay ngắn trên bàn. Cạnh đó là một chiếc búa tạ. Một chiếc bàn khác gần đó trưng bày các khẩu súng dài. Khi đi lên cầu thang, họ phát hiện một phần cơ thể của ông Michael nằm trên sàn hành lang. Nhưng điều kinh hoàng nhất nằm ở phòng tắm. Các phần cơ thể bị phân tách của ông Michael và bà Lisa được ngâm trong các thùng chứa dung dịch hóa chất. Cả ngôi nhà dường như trở thành một hiện trường của tội ác man rợ, với các vật dụng như chất tẩy cống, túi baking soda, axit muriatic, natri hydroxide, thuốc tẩy, hydrogen peroxide và găng tay cao su dính chất lỏng màu đỏ được tìm thấy rải rác khắp nơi. Điều gây sốc hơn cả là có một chiếc nồi lớn đang sôi trên bếp, và bên trong chính là phần đầu của bà Lisa, được hầm trong nhiều chợ bởi chính đứa con trai mà bà hết lòng yêu thương suốt gần 30 năm qua. Các điều tra viên cũng tìm thấy một mảnh giấy bên trong chiếc vali được mở sẵn, ghi rõ địa chỉ một cửa hàng Ace Hardware ở Louisiana và các ghi chú liên quan đến chất tẩy cống. Với mức độ nguy hiểm từ hóa chất được sử dụng tại hiện trường, đội xử lý chất độc hại của văn phòng cảnh sát trưởng quận Knox đã được điều động đến để hỗ trợ dọn dẹp. Cả đêm hôm đó và ngày hôm sau, các đơn vị pháp y đã làm việc không ngừng nghỉ để thu thập bằng chứng, ghi nhận lại toàn bộ hiện trường của một trong những vụ án ghê rợn nhất trong lịch sử địa phương. Vậy, điều gì đã thực sự xảy ra sau ngày lễ tạ ơn đó? Vào ngày 26 tháng 11 năm 2016, Joe Guy đã ra tay với cha mình, ông Michael, trong phòng tập thể dục tại tầng 2 khi mẹ y, bà Lisa, đang đi mua sắm tại Walmart. Hiện trường vụ việc là một khung cảnh hỗn loạn với rèm cửa bị xé rách, chất lỏng màu đỏ bắn tung tóe trên các bức tường và chiếc máy tập Bowflex bị lật úp. Cuộc vật lộn giữa hai cha con chắc chắn đã diễn ra rất dữ dội. Ông Michael, một người đàn ông tận tụy với gia đình, có lẽ đã chống cự đến hơi thở cuối cùng. Chắc hẳn ông không bao giờ có thể ngờ rằng 28 năm qua, mình đã nuôi một con sói mắt trắng độc ác đến vậy. Trước sự tàn nhẫn không tưởng của Joe, ông không thể thoát khỏi định mệnh bi thảm. Bộ quần áo của ông bị xé rách bởi ít nhất 40 nhát dao. Khi nạn nhân được tìm thấy, phần lớn cơ thể đã bị phân hủy do tiếp xúc với hóa chất, khiến việc xác định chính xác số vết thương trở nên bất khả thi. Chưa dừng lại ở đó, Joe còn tách rời cơ thể cha mình sau khi ông ấy ngừng thở. Hai bàn tay của ông bị bỏ lại trong phòng như một lời nhắc nhở kinh hoàng về tội ác của hắn ta. Khi bà Lisa trở về từ Walmart và mang theo túi thực phẩm để chuẩn bị bữa tối, Joe đã chờ sẵn. Hắn dụ bà lên cầu thang, túi đồ rơi vương vãi ở lối vào, cho thấy bà có thể bị hoảng loạn bởi một điều gì đó. Lúc ấy, Joe lao ra từ cầu thang và dùng dao tấn công mẹ từ phía sau, giống cách hắn đã làm với cha mình. Vết đỏ loang lổ khắp nhà và cú tấn công ấy mạnh đến mức khiến đầu của bà Lisa bị tách rời hoàn toàn. Hành động man rợ không dừng lại ở đó. Hắn ta tiếp tục lạnh lùng phân tách cơ thể mẹ mình thành từng phần. Hắn đặt phần đầu vào chiếc nồi đang sôi trên bếp và để chế độ hầm. Báo cáo pháp y tiết lộ rằng bà Lisa bị đâm ít nhất 31 nhát, với 9 xương sườn bị lìa hoàn toàn. Các phần cơ thể bị phân tách của bà Lisa cùng ông Michael được đặt vào những thùng nhựa chứa đầy hóa chất. Chính là những thùng Joe mang đến nhà trong dịp lễ tạ ơn. Để tăng tốc độ phân hủy, Joe còn tạo những vết cứa sâu vào các bộ phận cơ thể, tạo điều kiện cho hóa chất thẩm thấu vào bên trong nhanh hơn. Thật khó để tưởng tượng mức độ tàn nhẫn mà một người con có thể gây ra với chính cha mẹ ruột của mình, những người đã yêu thương, chăm sóc và chu cấp cho hắn ta đến tận 28 tuổi. Thế nhưng, trong lúc vật lộn, ông Michael đã gây ra nhiều vết thương trên tay hung thủ, bao gồm một vết cắt sâu trên ngón tay cái bên trái. Vào khoảng 3 giờ 30 phút chiều hôm đó, Joe bị camera an ninh bắt gặp tại khu vực sơ cứu của Walmart để mua băng cá nhân và thuốc mỡ để chữa các vết thương. Hắn cũng mua thêm cồn isopropyl và hydrogen peroxide, có lẽ để phục vụ cho kế hoạch xóa dấu vết. Nhưng sau 2 ngày thực hiện tội ác khủng khiếp và phải dùng quá nhiều sức lực, Joe có vẻ đã kiệt sức. Vì thế, hắn quay trở lại căn hộ của mình để nghỉ ngơi. Có vẻ như trong tâm trí méo mó của mình, tội ác này chỉ là một công việc vất vả và hắn cần một giấc ngủ để hồi phục. Nhưng Joe không ngờ rằng chính trong khoảng thời gian hắn quay trở về căn hộ để nghỉ ngơi, cảnh sát đã dần kết nối toàn bộ mảnh ghép của vụ án kinh hoàng này.
đội điều tra đã tiến hành thẩm vấn những người thân cận nhất với Michael và Lisa. Từ đó, sự thật dần sáng tỏ. Khi được hỏi ai là người đã có mặt tại nhà vào cuối tuần đó, mọi ánh mắt đều hướng về Joe. Các chị gái của Y không ngần ngại tiết lộ về kế hoạch giảm nguồn chu cấp của cha mẹ và những hành vi bất thường của Joe trong suốt dịp lễ tạ ơn. Quần áo dính máu được tìm thấy tại hiện trường cũng trùng khớp với mô tả về Joe mà họ cung cấp. Thế nhưng, manh mối quan trọng nhất được tìm thấy trong chiếc ba lô của Joe. Nó chứa một cuốn sổ tay ghi lại toàn bộ kế hoạch tỉ mỉ đến từng chi tiết. Những dòng chữ trong cuốn sổ phơi bày mọi bí mật, từ các phương pháp hắn định sử dụng đến động cơ chiếm đoạt tài sản đằng sau tội ác. Joe không chỉ vạch ra cách thức tước đoạt mạng sống của cha mẹ mình, mà còn ghi lại từng bước phân tách cơ thể, tiêu hủy các bằng chứng pháp y và những toan tính làm thế nào để dựng hiện trường giả nhằm đổ tội cho cha mình. Kế hoạch của hắn chi tiết đến mức ám ảnh người nghe. Lấy dao để chia thành các mảnh nhỏ, dùng búa tạ để nghiền nát, dùng máy xay sinh tố và máy xay thực phẩm để nghiền, dùng thuốc tẩy và natri hydroxide để làm biến tính protein, đặt trong thùng nhựa để hóa chất thẩm thấu. Đứa con trai tàn độc này thậm chí còn lên kế hoạch giả tạo chứng cứ ngoại phạm, tạo lịch sử tin nhắn từ điện thoại của mẹ, cố gắng xóa mọi dấu vết liên quan đến bản thân mình. Hắn ta tự tin đến mức liệt kê rõ ràng. Không quan trọng bị xử lý ở đâu, chỉ cần xóa những vết đỏ và loại bỏ mọi bằng chứng về thời gian tử vong. Và trên hết, động cơ gây án của Joe lộ rõ qua những tính toán chi li trong cuốn sổ tay. Hắn xác định giá trị các hợp đồng bảo hiểm nhân thọ, tài sản gia đình và các khoản tiền tiết kiệm. Đối với Joe, đây không phải là một tội ác, mà là một khoản đầu tư. Hắn tin rằng việc loại bỏ cha mẹ sẽ mở cho mình một con đường được thừa kế toàn bộ tài sản, từ các ngôi nhà đến số tiền bảo hiểm khổng lồ. Vài tuần trước thời điểm xảy ra vụ án, kẻ thủ ác đã lặng lẽ chuẩn bị mọi thứ. Hắn mua dao, axit và các thùng nhựa, trả tiền mặt để tránh để lại dấu vết. Tuy nhiên, chính sự tự mãn đã khiến hắn thất bại. Joe không suy tính đến sự quan tâm của những người xung quanh cha mẹ mình. Hắn không lường trước rằng việc cha mẹ đột ngột biến mất sẽ ngay lập tức làm dấy lên nghi ngờ của mọi người. Ngày 29 tháng 11 năm 2016, Joe nhanh chóng bị bắt giữ khi đang quay lại ngôi nhà. Trong cốp xe của hắn, cảnh sát tìm thấy một chiếc máy xay thịt hiệu KitchenAid, một minh chứng rùng rợn cho thấy kế hoạch man rợ của hắn vẫn chưa hoàn tất. Mặc dù có rất nhiều bằng chứng chống lại, nhưng Joe vẫn một mực không nhận tội. Hắn kéo cả gia đình vào một phiên tòa kéo dài 4 ngày đầy đau đớn. Không phải để chứng minh sự vô tội, mà để khiến những người thân yêu cuối cùng của mình phải hứng chịu thêm sự đau khổ. Joe không chỉ phá hủy gia đình mình bằng tội ác ghê rợn, mà còn cố gắng làm tan nát trái tim những người ở lại, dù không ai trong số họ, bao gồm cả hai nạn nhân, từng làm tổn thương hắn ta. Kẻ thù ác buộc họ phải đối diện với từng chi tiết rùng rợn của vụ án, như một sự trả thù cuối cùng. Ngay cả luật sư bào chữa của Joe cũng không thể xây dựng được một bản biện hộ thuyết phục. Tất cả những gì họ làm được là cố gắng vẽ nên hình ảnh một người đàn ông tốt bụng, không thể nào phạm tội. Luật sư Michelle Tyler mô tả Joe là người thân thiện, hướng ngoại và hạnh phúc, một người không bao giờ có thể chuẩn bị lên sẵn kế hoạch để thực hiện một tội ác ghê rợn như vậy. Thế nhưng, những lời biện hộ yếu ớt này không thể làm lay chuyển được bồi thẩm đoàn. Vào ngày 2 tháng 10 năm 2020, Joe Guy bị kết án với 2 tội danh tước đoạt tính mạng có kế hoạch từ trước, 3 tội danh gây tổn thương nghiêm trọng và 2 tội danh xâm phạm cơ thể người đã khuất. Bản án dành cho hắn là tù chung thân không ân xá, khép lại một trong những vụ án kinh hoàng nhất trong lịch sử địa phương. Đơn kháng cáo của Joe bị tòa án phúc thẩm hình sự Tennessee bác bỏ vào tháng 4 năm 2023. Với phán quyết này, số phận của hắn đã được định đoạt. Hung thủ sẽ phải sống phần đời còn lại sau song sắt tại nhà tù Northwest Correctional Complex ở Tiptonville, Tennessee, nơi hắn sẽ đối diện với những hậu quả từ chính hành động tàn bạo của mình. Liệu có phải chính sự nuông chiều quá mức từ cha mẹ đã khiến hắn coi mọi thứ là hiển nhiên, biến sự hỗ trợ tài chính thành quyền lợi mà hắn không thể từ bỏ? Và khi điều đó bị cắt giảm đã khiến lòng tham, sự ích kỷ cùng con quỷ trong tâm hồn hắn trỗi dậy, dẫn đến một kế hoạch và những hành vi tàn ác không thể tưởng tượng nổi. Những câu hỏi này đã khiến chúng ta phải suy ngẫm sâu hơn,
vai trò của môi trường sống và cách nuôi dạy có tác động như thế nào đến tâm lý một con người? Và liệu đó có phải là lời cảnh tỉnh về ranh giới mong manh giữa tình yêu thương và sự dung túng, giữa sự hỗ trợ và phá hủy một con người? Quan điểm của các bạn về vụ án này là gì? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.